Chợ buổi sáng. Ví dụ như tôi đây, mỗi lần đọc tin thấy một đòn tấn công nữa lại đánh sâu vào lãnh thổ Nga bằng tên lửa Storm Shadow, tôi thật sự không hiểu nổi. Tại sao chúng ta không tấn công luôn nhà máy sản xuất tên lửa Storm Shadow ở Anh? Vấn đề nằm ở đâu? Đây là nước Anh thì sao? Ở đó có gì quý giá đến mức không thể động vào? Nhà máy sản xuất Storm Shadow đó có gì đặc biệt đến vậy? Thoạt nhìn, có thể chúng ta coi đây chỉ là một buổi bình luận thông thường trên truyền hình nhà nước Nga. Một MC nổi tiếng ngồi trong studio sáng choang, tay chỉ lên bản đồ nước Anh, rồi lạnh tanh nói về khả năng phá hủy các nhà máy sản xuất tên lửa Storm Shadow. Nghe giống tuyên truyền thời chiến, nhưng điều khiến nhiều nhà quan sát giật mình lại nằm ở câu hỏi phía sau câu nói đó. Nếu Storm Shadow đang được dùng để đánh sâu vào lãnh thổ Nga, nếu các cơ sở quân sự, kho dầu, sân bay và trung tâm hậu cần của Nga đang liên tục bị tập kích, thì tại sao Moscow vẫn chưa đụng vào nơi sản xuất ra thứ vũ khí đó? Tại sao Nga chưa đánh vào Anh? Đây mới là chỗ khiến cả bàn cờ địa chính trị bắt đầu bốc mùi thuốc súng. Quý vị phải hiểu một chuyện, Storm Shadow không chỉ là một quả tên lửa. Nó là dấu hiệu cho thấy cuộc chiến Ukraine có thể đã bước sang một tầng hoàn toàn khác. Một tầng mà nhiều người bắt đầu đặt câu hỏi liệu đây còn là chiến tranh giữa Nga và Ukraine hay thực chất đang là cuộc đấu gián tiếp giữa Nga với NATO. Bởi muốn bắn được Storm Shadow không đơn giản như cầm khẩu AK rồi bóp cò. Phải có dữ liệu mục tiêu, phải có vệ tinh, phải có tình báo, phải có hệ thống dẫn đường, phải có huấn luyện kỹ thuật. Và điều khiến giới phân tích quân sự chú ý là độ chính xác của các đòn đánh ngày càng đáng sợ. Nói cách khác, thứ đang bay vào lãnh thổ Nga có thể không chỉ là tên lửa, mà là cả một mạng lưới hỗ trợ phía sau. Một cỗ máy chiến tranh công nghệ cao của phương Tây. Đây chính là nghịch lý nguy hiểm nhất của cuộc chiến này. Nga là cường quốc hạt nhân, sở hữu kho vũ khí đủ để biến cả hành tinh thành bãi cho bụi nhiều lần. Nhưng paradox nằm ở chỗ, Nga có thể bị đánh sâu trong lãnh thổ mà lại gần như không thể phản công trực tiếp vào nơi sản xuất thứ vũ khí đó. Nghe vô lý không? Giống kiểu anh em ngoài chợ bị người ta thuê giang hồ tới đập cửa nhà, nhưng lại không thể sang tận nơi ông chủ đứng sau để tính sổ. Vì chỉ cần bước qua ranh giới đó, mọi thứ có thể nổ tung như giật chốt lựu đạn cuối cùng. Đó là cái gọi là vùng cấm chiến lược. Một thứ luật bất thành văn của thế giới hiện đại. Không ai công khai nói ra, nhưng ai cũng hiểu. Nga hiểu, Mỹ hiểu, NATO hiểu. Và chính vì hiểu nên cuộc chơi này mới đáng sợ. Bởi chiến tranh hiện đại bây giờ không còn đơn thuần là xe tăng với pháo binh nữa. Nó là trò chơi của giới hạn. Ai dám leo thang tới đâu? Ai dám bước qua lằn ranh đỏ trước? Ai chịu chớp mắt đầu tiên? Và điều kinh khủng là mọi bên đều đang thử giới hạn của nhau từng cm một. Storm Shadow chỉ là ví dụ mới nhất. Hôm nay là tên lửa, ngày mai có thể là máy bay, ngày kia có thể là cố vấn quân sự công khai. Rồi sau đó nữa là gì? Đây mới là câu hỏi khiến nhiều chuyên gia an ninh bắt đầu mất ngủ. Bởi nếu nhìn kỹ, quý vị sẽ thấy cuộc chiến này đang mang dáng dấp của một bẫy leo thang. Một cái bẫy mà càng phản ứng mạnh, nguy cơ chiến tranh lớn càng tới gần. Nhưng nếu không phản ứng, uy tín răn đe sẽ bắt đầu sụp đổ. Nga hiện giờ đang bị kẹt đúng giữa hai cánh cửa tử thần đó. Nếu Moscow bỏ qua các đòn đánh sâu trong lãnh thổ, người dân Nga có thể đặt câu hỏi, vậy rốt cuộc ranh giới đỏ nằm ở đâu? Vậy NATO còn phải sợ Nga tới mức nào nữa? Nhưng nếu Nga đánh ngược vào lãnh thổ Anh, mọi thứ có thể lập tức biến thành cơn ác mộng địa chính trị lớn nhất kể từ chiến tranh lạnh. Vì quý vị đừng quên, Anh là NATO, mà NATO không giống Ukraine. Đụng vào một nước NATO là động vào cả hệ thống quân sự khổng lồ phía sau. Đây chính là lý do nhiều người gọi cuộc chiến hiện nay là chiến tranh bên mép vực. Tất cả đều tiến sát mép hố, nhưng không ai muốn là kẻ đẩy viên đá đầu tiên rơi xuống. Điều đáng nói hơn là có thể tồn tại một tầng tính toán khác phía sau tất cả chuyện này. Một số nhà phân tích cho rằng phương Tây hiểu rất rõ giới hạn Nga. Hiểu rằng Moscow khó có khả năng đánh trực tiếp vào NATO trừ khi bị dồn tới chân tường sinh tử. Nói cách khác, có thể đang tồn tại một cuộc thử phản ứng quy mô lớn. Thử xem Nga sẽ chịu đựng tới đâu. Thử xem lằn ranh đỏ thật sự nằm ở vị trí nào. Và quý vị biết điều đáng sợ nhất là gì không? Trong lịch sử, rất nhiều cuộc chiến lớn đã bắt đầu bằng những phép thử kiểu như vậy. Từ những bước leo thang nhỏ, từ những tính toán tưởng như kiểm soát được, cho tới lúc mọi thứ vượt khỏi tay tất cả. Nhưng câu chuyện còn lạnh gáy hơn nữa khi phía sau cuộc chiến này không chỉ có quân sự, mà còn là tiền, rất nhiều tiền. Tiền, đó mới là lớp bê tông cốt thép nằm dưới toàn bộ cuộc chiến này. Bởi cứ mỗi lần một quả Storm Shadow được phóng đi, không chỉ có tiếng nổ trên chiến trường, mà còn có tiếng máy in tiền chạy rền vang trong các tập đoàn quốc phòng. Nghe hơi phũ, nhưng chiến tranh hiện đại nhiều lúc giống một cái sàn giao dịch máu, nơi mỗi đợt leo thang đều kéo theo hợp đồng mới, ngân sách mới,
đơn đặt hàng mới, kho vũ khí cũ được thay bằng thế hệ mới. Và điều khiến nhiều người đặt dấu hỏi là cuộc chiến này đang tạo ra những kẻ hưởng lợi khổng lồ phía sau hậu trường. Hãy nhìn vào nước Mỹ. Washington gần như không phải đưa quân trực tiếp vào Ukraine. Không có cảnh lính Mỹ chết hàng loạt như Iraq hay Afghanistan. Nhưng Nga vẫn bị tiêu hao từng ngày. Kho đạn hao hụt, kinh tế chịu áp lực, nguồn lực quân sự bị kéo căng, đồng thời Mỹ củng cố lại vai trò ông trùm an ninh của NATO. Một NATO từng có lúc lỏng lẻo, nay lại đoàn kết như đang ngồi trên thùng thuốc súng. Các nước châu Âu tăng ngân sách quốc phòng, mua thêm vũ khí Mỹ, ký thêm hợp đồng năng lượng. Khí đốt Mỹ bắt đầu tràn sang châu Âu với giá không hề rẻ. Và đây là chỗ nhiều chuyên gia kinh tế bắt đầu nhìn cuộc chiến Ukraine không chỉ bằng bản đồ quân sự mà bằng dòng tiền toàn cầu. Bởi trước chiến tranh, châu Âu phụ thuộc rất mạnh vào năng lượng Nga. Khí đốt Nga từng giống cái vòi oxy nuôi cả cỗ máy công nghiệp châu Âu. Giờ cái vòi đó bị siết lại, giá điện tăng, chi phí sản xuất tăng, lạm phát phình lên. Nhiều doanh nghiệp châu Âu bắt đầu hụt hơi. Trong khi đó, Mỹ bán được thêm khí hóa lỏng, bán thêm vũ khí, gia tăng ảnh hưởng chiến lược. Đây là lý do xuất hiện một giả thuyết khiến nhiều người tranh cãi, liệu có những thế lực không thật sự muốn cuộc chiến kết thúc quá sớm? Tất nhiên, không ai có bằng chứng để khẳng định điều đó như một sự thật tuyệt đối. Nhưng càng nhìn sâu, người ta càng thấy mạng lưới lợi ích đằng sau cuộc chiến này dày đặc tới mức khó tin. Anh cũng là một ví dụ rất đáng chú ý. Sau Brexit, London từng đối mặt câu hỏi lớn, vai trò toàn cầu của Anh còn lại gì? Nhưng chiến tranh Ukraine bất ngờ tạo cho Anh cơ hội quay lại sân khấu địa chính trị. Storm Shadow không chỉ là tên lửa, nó còn là tuyên bố vị thế. Một cú nhắc cả châu Âu rằng đừng quên nước Anh vẫn là một tay chơi quân sự đáng gờm. Bởi trong thế giới quyền lực, không ai muốn bị xem là kẻ đứng ngoài cuộc chơi. Và điều khiến Moscow khó chịu nhất có thể không chỉ là thiệt hại quân sự, mà là cảm giác bị ép vào thế không thể đáp trả tương xứng. Đó là kiểu bị nhìn đều giữa chợ đông người nhưng lại khó ra tay. Vì phía sau đối thủ là cả một băng nhóm khổng lồ mang tên NATO. Đây mới là tầng nguy hiểm nhất. Chiến tranh ủy nhiệm, một mô hình mà các cường quốc tránh đối đầu trực tiếp nhưng vẫn dùng bên thứ ba làm chiến trường tiêu hao. Ukraine hiện giờ có thể đang nằm đúng ở tâm điểm của kiểu chiến tranh đó. Và bi kịch là người dân Ukraine lại là bên phải trả giá đầu tiên. Thành phố bị phá hủy, dân số giảm, lực lượng lao động hao hụt, nền kinh tế sống bằng viện trợ. Trong khi đó, Nga cũng không hề ổn. Các lệnh trừng phạt kéo dài đang bào mòn nền kinh tế. Chi phí quân sự ngày càng lớn. Quan hệ với phương Tây tiếp tục đóng băng. Một số nhà phân tích còn cho rằng điều Nga lo ngại không chỉ là Ukraine, mà là nguy cơ bị kéo vào một cuộc chiến tiêu hao dài hạn kiểu nồi luộc ếch. Không chết ngay, nhưng bị bào mòn từ từ. Còn châu Âu, đó có thể là khu vực đang mắc kẹt trong tình thế khó xử nhất. Một mặt, họ phải đứng cùng NATO, mặt khác, họ chính là bên hứng tác động kinh tế trực diện nhất. Giá năng lượng, lạm phát, chi phí sinh hoạt, nguy cơ bất ổn xã hội. Tất cả đang âm thầm tích tụ dưới lòng đất châu Âu như khí ga rò rỉ. Và quý vị biết điều đáng sợ là gì không? Những cuộc khủng hoảng kiểu này thường không nổ ngay lập tức. Nó âm ỉ, nó tích tụ rồi một ngày, chỉ cần một tia lửa nhỏ là đủ thổi tung cả căn phòng. Nhưng có lẽ điều khiến giới quan sát quốc tế lạnh gáy nhất là nguy cơ hạt nhân vẫn đang lơ lửng như bóng ma phía sau mọi tính toán. Không ai muốn nói quá nhiều về nó, nhưng ai cũng nghĩ tới nó. Bởi toàn bộ cuộc chiến hiện nay thực chất đang bị khóa chặt bởi một nỗi sợ duy nhất, không bên nào muốn đẩy đối thủ tới mức tuyệt vọng hoàn toàn. Vì khi một cường quốc hạt nhân bị dồn tới chân tường, không ai biết điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Đây chính là lý do Nga chưa đánh vào Anh. Và cũng là lý do NATO liên tục phải tính toán từng bước như đi trên dây. Từng gói viện trợ, từng loại vũ khí, từng giới hạn tầm bắn, từng tuyên bố ngoại giao. Tất cả đều giống trò chơi tháo bom, chỉ cần cắt sai một sợi dây, mọi thứ có thể phát nổ ngoài tầm kiểm soát. Nhưng trong lúc các siêu cường chơi trò cân não, một câu hỏi khác bắt đầu xuất hiện ở phía bên kia địa cầu. Việt Nam sẽ bị ảnh hưởng thế nào nếu bàn cờ này tiếp tục leo thang? Và đây mới là phần mà rất nhiều người đang đánh giá quá thấp. Nhiều người ở Việt Nam nhìn chiến tranh Nga-Ukraine rồi nghĩ, xa tận châu Âu, liên quan gì tới mình? Nhưng trong thế giới toàn cầu hóa hiện nay, một quả tên lửa rơi ở bên kia, bán cầu đôi khi vẫn đủ sức làm rung cái ví tiền của hàng triệu người cách đó hàng ngàn km. Đó mới là mặt đáng sợ của chiến tranh hiện đại. Nó không chỉ phá hủy thành phố, nó bóp nghẹt chuỗi cung ứng, nó làm giá năng lượng nhảy múa như điện tim, nó khiến thị trường tài chính toàn cầu hoảng loạn chỉ sau một dòng tin nóng. Quý vị thử nhớ lại xem, mỗi lần Nga và NATO leo thang căng thẳng, giá dầu thường lập tức phản ứng. Vàng tăng, USD biến động, chứng khoán đỏ lửa. Tâm lý đầu tư bắt đầu co rúm như gặp bão. Bởi giới tài phiệt hiểu một điều, thứ nguy hiểm nhất không phải là viên đạn đã bắn ra,
mà là viên đạn chưa ai biết có bắn hay không. Sự bất định, đó mới là con quái vật khiến kinh tế toàn cầu mất ngủ. Việt Nam không đứng ngoài cơn sóng đó. Chúng ta nhập khẩu nguyên liệu, phụ thuộc thương mại quốc tế, liên kết với chuỗi sản xuất toàn cầu. Cho nên chỉ cần giá năng lượng tăng mạnh, chi phí vận tải sẽ tăng, doanh nghiệp chịu áp lực, lạm phát bị đẩy lên, đời sống người dân bị ảnh hưởng dây chuyền. Và nếu quý vị để ý kỹ, thế giới vài năm gần đây giống như đang bước vào thời kỳ đa khủng hoảng. Chiến tranh, lạm phát, khủng hoảng năng lượng, đứt gãy chuỗi cung ứng, cạnh tranh công nghệ, chiến tranh thương mại. Tất cả chồng lên nhau như những cơn sóng thần liên tiếp. Trong bối cảnh đó, Ukraine có thể chỉ là một mặt trận. Phía sau nó là cuộc va chạm lớn hơn nhiều. Một cuộc tái sắp xếp quyền lực toàn cầu. Mỹ muốn duy trì trật tự do mình dẫn dắt. Nga không muốn bị ép lùi khỏi vị thế cường quốc. Trung Quốc đang quan sát rất kỹ từng bước. Còn châu Âu đang cố giữ thăng bằng trên một cây cầu rung lắc dữ dội. Điều khiến nhiều chuyên gia lo ngại là khi các cường quốc bước vào giai đoạn cạnh tranh sinh tồn, mọi cuộc khủng hoảng địa phương đều có nguy cơ biến thành khủng hoảng toàn cầu. Storm Shadow hôm nay có thể chỉ là một loại tên lửa, nhưng ngày mai nó có thể trở thành tiền lệ. Tiền lệ rằng các cường quốc có thể dùng chiến tranh ủy nhiệm để đánh sâu vào nhau mà vẫn tránh đối đầu trực tiếp. Và đó là một vùng xám cực kỳ nguy hiểm. Bởi lịch sử cho thấy, những vùng xám kiểu này thường là nơi dễ xảy ra tính toán sai lầm nhất. Một radar hiểu nhầm, một đòn đáp trả quá tay, một vụ nổ chưa rõ nguồn gốc, một chính trị gia bị áp lực trong nước. Chỉ cần một mắt xích trượt khỏi quỹ đạo, cả bàn cờ có thể lật tung. Đây là lý do nhiều người gọi thời đại hiện nay là chiến tranh lạnh phiên bản mới. Không phải vì xe tăng đang tràn qua Berlin, mà vì thế giới đang bị chia thành các khối quyền lực đối đầu ngày càng rõ nét. Vũ khí năng lượng, công nghệ, tài chính, tất cả đang dần bị vũ khí hóa. Và trong cuộc chơi này, điều nguy hiểm nhất đôi khi không phải là nơi đang nổ súng, mà là nơi không ai dám đụng tới. Anh hiện giờ chính là ví dụ điển hình. Nga có thể nổi giận vì Storm Shadow, có thể phát tín hiệu đe dọa, có thể dùng truyền hình nhà nước để tạo áp lực tâm lý. Nhưng Moscow vẫn chưa bước qua lằn ranh đánh trực tiếp vào lãnh thổ Anh. Không phải vì Nga yếu, mà vì phía sau nước Anh là cái bóng khổng lồ mang tên NATO. Một hệ thống răn đe mà chỉ cần chạm nhầm, toàn bộ cấu trúc an ninh thế giới có thể rung chuyển. Đó là nghịch lý lớn nhất của thời đại này. Các cường quốc sở hữu sức mạnh hủy diệt chưa từng có, nhưng lại bị trói buộc bởi chính nỗi sợ sức mạnh đó. Vì ai cũng hiểu, chiến tranh tổng lực giữa các cường quốc hạt nhân sẽ không có người chiến thắng thật sự. Cho nên toàn bộ cuộc chơi hiện nay giống như một ván poker bên miệng núi lửa. Ai cũng đeo kính đen, ai cũng cố tỏ ra lạnh lùng, ai cũng muốn đối thủ chớp mắt trước. Nhưng bên dưới bàn, tất cả đều đặt tay rất gần nút báo động. Và có lẽ điều khiến nhiều người lạnh sống lưng nhất là cảm giác rằng thế giới hiện tại không thật sự ổn định như những gì xuất hiện trên truyền hình. Các hội nghị ngoại giao, những cái bắt tay, những tuyên bố kiềm chế, tất cả có thể chỉ là lớp sơn phủ bên ngoài. Còn phía dưới, các trung tâm quyền lực đang âm thầm chuẩn bị cho một thời kỳ cạnh tranh dài hạn, khốc liệt và nguy hiểm hơn rất nhiều. Chiến tranh Ukraine vì thế có thể không chỉ là một cuộc chiến lãnh thổ, mà là dấu hiệu cho thấy trật tự thế giới cũ đang bắt đầu rạn nứt. Và đôi khi, điều đáng sợ nhất không phải là quả tên lửa đã được phóng đi, mà là khoảnh khắc mọi giới hạn vô hình giữa các cường quốc bắt đầu biến mất.